3, 2, 1. Ignition. Các bạn thân mến, trong bối cảnh cạnh tranh không gian ngày càng gay gắt, Hoa Kỳ dưới sự dẫn dắt của NASA đang đẩy nhanh kế hoạch đầy tham vọng nhằm triển khai một nhà máy điện hạt nhân trên bề mặt mặt trăng vào năm 2030. Kế hoạch này được công bố bởi giám đốc NASA Sean Duffy vào đầu tháng 8, không chỉ đánh dấu bước ngoặt trong chương trình thám hiểm mặt trăng, mà còn là lời đáp trả trực tiếp trước kế hoạch tương tự của Trung Quốc và Nga dự kiến hoàn thành vào năm 2035. We are in a race. We're in a race to the moon, in a race with China to the moon, and to have a base on the moon, we need energy. Tuy nhiên, kế hoạch này đã vấp phải nhiều ý kiến trái chiều từ các chuyên gia quốc tế với những lo ngại về tính khả thi, chi phí và tác động đối với các chương trình khoa học khác của NASA. Vậy, tại sao phải cần lò phản ứng hạt nhân trên mặt trăng? Chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Mặt trăng với chu kỳ ngày đêm kéo dài 28 ngày trái đất có nghĩa là một ngày trên mặt trăng đúng bằng một tháng ở trái đất. Trong đó có 14 ngày chiếu sáng liên tục và 14 ngày chìm trong bóng tối hoàn toàn. Điều này có nghĩa là các tấm pin mặt trời sẽ không thể tạo ra điện trong khoảng thời gian 14 ngày đêm. Đặc biệt, tại Nam Cực mặt trăng, nơi NASA nhắm đến cho chương trình Artemis, các hố tối vĩnh cửu chứa băng nước, một tài nguyên quý giá cho việc sản xuất nhiên liệu tên lửa và duy trì sự sống. Tuy nhiên, những khu vực này không bao giờ nhận được ánh sáng mặt trời. Việc lưu trữ năng lượng đủ dùng cho 14 ngày tối là một bài toán vô cùng phức tạp và tốn kém, đòi hỏi hệ thống pin lưu trữ khổng lồ. Hơn nữa, sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm trên mặt trăng là rất lớn, từ khoảng 120 độ C vào ban ngày đến âm 170 độ C vào ban đêm. Sự thay đổi nhiệt độ đột ngột và khắc nghiệt này khiến hệ thống pin lưu trữ không thể hoạt động hoặc có thể gây hỏng hóc, nứt vỡ các tấm pin và thiết bị. Do đó, việc lắp đặt pin mặt trời trên mặt trăng là một ý tưởng hấp dẫn nhưng lại đối mặt với nhiều thách thức lớn cả về kỹ thuật lẫn hậu cần. Những vấn đề này có thể được giải quyết bằng một thiết bị hạt nhân. Vậy nó là gì? Nó là một lò phản ứng phân hạch sử dụng nhiên liệu uranium. Một lò phản ứng hạt nhân nhỏ có thể hoạt động liên tục, cung cấp năng lượng cho các hệ thống hỗ trợ sự sống, thông tin liên lạc và các thiết bị khoa học quan trọng mà không phụ thuộc vào chu kỳ ngày đêm của mặt trăng. Điều này đặc biệt quan trọng để duy trì các căn cứ lâu dài và hỗ trợ các sứ mệnh tương lai đến sao Hỏa, nơi năng lượng mặt trời cũng bị hạn chế bởi các cơn bão bụi. Vẫn còn những người hơi sợ hãi khi nghe đến từ hạt nhân. Và tôi không biết bạn có biết điều này không, nhưng mọi người ở Pháp đều biết 2/3 năng lượng của họ được tạo ra bởi các nhà máy điện hạt nhân. Và điều đó đã diễn ra trong suốt 40 năm. Họ tạo ra nhiều năng lượng đến mức giá trị xuất khẩu lượng điện dư thừa mỗi năm đạt hơn 3 tỷ euro. Kế hoạch của NASA không chỉ mang tính khoa học mà còn mang đậm màu sắc địa chính trị. Quốc gia đầu tiên triển khai lò phản ứng hạt nhân trên mặt trăng có thể tuyên bố một khu vực cấm vào, hạn chế các quốc gia khác tiếp cận khu vực đó. Việc này có thể ảnh hưởng chương trình Artemis vốn đặt mục tiêu đưa phi hành gia trở lại mặt trăng vào năm 2027 và thiết lập sự hiện diện lâu dài tại Nam Cực mặt trăng. Tuy nhiên, khái niệm khu vực cấm vào đang gây tranh cãi. Các vùng an toàn được công nhận trong Hiệp định Artemis không phải là tuyên bố chủ quyền lãnh thổ. Chúng chỉ là khu vực thông báo và tham vấn để tránh can thiệp có hại và phải mang tính tạm thời. Dù vậy, việc thiết lập cơ sở hạ tầng như lò phản ứng hạt nhân vẫn mang lại ảnh hưởng đáng kể, cho phép quốc gia đó định hình cách các quốc gia khác hoạt động trên mặt trăng. Việc sử dụng năng lượng hạt nhân trong không gian không phải là điều mới mẻ. Hiệp ước không gian ngoài năm 1967 được ký kết bởi các cường quốc không gian như Mỹ, Trung Quốc và Nga, cho phép sử dụng năng lượng hạt nhân một cách hòa bình trên mặt trăng, miễn là tuân thủ các nguyên tắc minh bạch và an toàn. Ngoài ra, nghị quyết không ràng buộc của Liên Hợp Quốc năm 1992 về các nguyên tắc liên quan đến việc sử dụng nguồn năng lượng hạt nhân trong không gian đặt ra các hướng dẫn về an toàn và tham vấn quốc tế. Việc triển khai lò phản ứng hạt nhân trên mặt trăng không vi phạm luật quốc tế, nhưng cách thức triển khai sẽ quyết định mức độ ảnh hưởng của quốc gia đó đối với các quy tắc và kỳ vọng trên mặt trăng. Quốc gia đầu tiên thành công có thể định hình các chuẩn mực cho hoạt động không gian trong tương lai. Năng lượng hạt nhân đã được sử dụng trong không gian từ những năm 1960. Mỹ từng phóng lò phản ứng thử nghiệm SNAP-10A lên quỹ đạo năm 1965, trong khi Liên Xô triển khai hàng chục lò phản ứng hạt nhân nhỏ cho vệ tinh. Các tàu thăm dò như Voyager và Curiosity của NASA sử dụng các máy phát đồng vị phóng xạ để cung cấp năng lượng. Những tiền lệ này cho thấy năng lượng hạt nhân là một giải pháp đã được kiểm chứng, nhưng việc triển khai một lò phản ứng hạt nhân trên bề mặt mặt trăng vẫn là bước tiến đầy thách thức.
Mặc dù nhiều chuyên gia đồng ý việc đặt lò phản ứng hạt nhân trên mặt trăng là khả thi về mặt kỹ thuật, nhưng mốc thời gian 2030 của NASA bị coi là quá tham vọng. NASA từng tuyên bố trong nhiệm kỳ đầu của Tổng thống Trump rằng sẽ phát triển lò phản ứng hạt nhân mô đun nhỏ vào năm 2026, nhưng đến nay vẫn chưa có tiến triển gì đáng kể. Để đạt được mục tiêu vào năm 2030, NASA cần vượt qua 3 thách thức công nghệ lớn. Một là tên lửa vận chuyển. Lò phản ứng 100 kW cần được vận chuyển bằng tên lửa hạng nặng như Starship, có khả năng chở tới 15 tấn hàng. Tuy nhiên, Starship vẫn trong giai đoạn thử nghiệm và từng gặp sự cố nổ trong các chuyến bay thử. Một lựa chọn thay thế khác là hệ thống phóng không gian SLS của Boeing, lại đối mặt với nguy cơ bị hủy bỏ do đề xuất cắt giảm ngân sách của chính quyền Tổng thống Trump. Hai là thiết kế lò phản ứng. Lò phản ứng phải nhỏ gọn, nhẹ, có khả năng chịu được điều kiện khắc nghiệt trên mặt trăng, như nhiệt độ dao động từ 121 độ C vào ban ngày đến âm 240 độ C vào ban đêm. Một lò phản ứng 100 kW nhỏ hơn khá là nhiều so với các lò trên trái đất, nhưng nó lại đòi hỏi các thành phần được thiết kế đặc biệt để tồn tại trong môi trường không gian. Ba là hạ cánh an toàn. Việc hạ cánh lò phản ứng xuống mặt trăng là thách thức lớn. Các nỗ lực hạ cánh gần đây của Nhật Bản năm 2023, 2025 đã thất bại, cho thấy độ phức tạp của nhiệm vụ này. NASA cần đảm bảo lò phản ứng được triển khai an toàn mà không gây rủi ro cho môi trường mặt trăng hoặc các sứ mệnh tương lai. Một trong những điểm gây tranh cãi lớn nhất là vấn đề ngân sách của NASA. Dưới thời chính quyền Trump, NASA đối mặt với đề xuất cắt giảm 6 tỷ USD trong năm 2026, cùng với việc chấm dứt hàng chục chương trình khoa học và hơn 2.000 nhân viên, dự kiến rời đi theo chương trình nghỉ hưu tự nguyện. Việc đẩy nhanh dự án lò phản ứng có thể làm suy yếu các ưu tiên khác như nghiên cứu khí hậu và khoa học trái đất, vốn đóng vai trò quan trọng trong sứ mệnh của NASA. Mặc dù các lò phản ứng được thiết kế để sử dụng hòa bình và tuân thủ các quy định an toàn nghiêm ngặt của Liên Hợp Quốc, nhưng vẫn có những lo ngại về rủi ro phóng xạ. Việc vận chuyển nhiên liệu hạt nhân lên mặt trăng là an toàn, nhưng vấn đề lưu trữ, xử lý chất thải phóng xạ sau khi lò phản ứng hoạt động vẫn chưa được giải quyết. Do đó, cần có sự đồng thuận quốc tế về cách xử lý chất thải trên mặt trăng để tránh xung đột trong tương lai. Kế hoạch của NASA được thúc đẩy bởi sự cạnh tranh với Trung Quốc và Nga. Hai quốc gia công bố kế hoạch xây dựng lò phản ứng trên mặt trăng vào năm 2035 để cung cấp năng lượng cho trạm nghiên cứu mặt trăng quốc tế. Trung Quốc, với những bước tiến vượt bậc trong không gian như xây dựng trạm vũ trụ Tiangong và hạ cánh tàu thăm dò ở phía xa mặt trăng, trở thành đối thủ đáng gờm. Đây rõ ràng là cuộc đua không gian mới, nơi các quốc gia như Mỹ, Trung Quốc, Nga và Ấn Độ đang cạnh tranh để giành quyền kiểm soát chiến lược trên mặt trăng. Nếu thành công, lò phản ứng hạt nhân trên mặt trăng sẽ mở ra kỷ nguyên mới cho thám hiểm không gian. Nó không chỉ cung cấp năng lượng ổn định cho các căn cứ mặt trăng, mà còn đặt nền móng cho các sứ mệnh đến sao Hỏa và xa hơn. Nước đá tại Nam Cực mặt trăng có thể được khai thác để sản xuất nước, oxy và nhiên liệu tên lửa, biến mặt trăng thành trạm tiếp nhiên liệu cho các sứ mệnh không gian sâu. Để đạt được mục tiêu vào năm 2030, NASA cần vượt qua những rào cản lớn về tài chính, công nghệ và chính trị. Một kế hoạch minh bạch, tuân thủ các quy định quốc tế và khuyến khích hợp tác sẽ giúp giảm thiểu căng thẳng địa chính trị và đảm bảo an toàn cho các sứ mệnh tương lai. Mỹ có cơ hội dẫn đầu không chỉ về công nghệ mà còn về quản trị không gian. Việc công khai kế hoạch và cam kết sử dụng hòa bình sẽ khuyến khích các quốc gia khác làm điều tương tự. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hitech Emerging.